Chiếc xe Ford Bronco này là một chiếc xe Khang nghĩ rất là đẹp nè. Hồi xưa là OG Simpson, cho nên nếu mà các cậu mình sẽ đăng ký vào cái test drive đi ha. Và một trong những địa điểm đặc biệt tại The LA Show năm này đó là Bronco Off-Road, hay là mình lái chiếc Bronco lên núi. Và cái này cũng là một cơ hội để mình được trải nghiệm cái cuộc hành trình rất là vui. Và mình cũng sẽ tìm hiểu thêm về chiếc xe xăng rất là nổi tiếng hiện bây giờ, đó là Ford Bronco. Xin khán giả cùng trải nghiệm với Khang nào. Chiếc xe Ford mà nổi tiếng hiện bây giờ là Ford Bronco, là xe xăng nè mọi người. Và mọi người sẽ được tới đây sẽ sign up được cái cơ hội để trải nghiệm chạy lên núi của từ chiếc xe Ford này bên kia nào. Mình sẽ xem một chút nè, sẽ lái ra sao. Chiếc xe Ford Bronco này là một chiếc xe Khang nghĩ rất là đẹp nè. Too bad là nó bằng xăng cho nên mình không có muốn đi hướng về xăng nhiều. Nó chạy qua kia rồi. Ok khán giả đang và đặc điểm hôm năm này là Khang để ý là có cái gọi là Bronco Off-Road, đó là từ bên hãng Ford sẽ cho mình được trải nghiệm chiếc Bronco. Và Khang có đăng ký và bây giờ mình đang chờ đến live để mình bước vào, mình đi off-road ra sao, để ra sau khán giả thì xem năng coi chiếc này nó sẽ chạy lên núi và bên ngang nhiều kiểu đó. Bây giờ mình sẽ bước vào nha. Ok, follow. Ok mọi người nè, cái này là chiếc xe mà mình sẽ đi hôm nay. Pretty good. So you notice these banners that we have up here. Bronco Off-Rodeo. There's 4 locations in the U.S. I see. Texas, Utah, New Hampshire, and Nevada. I see. So when you purchase a Bronco, you get invited to your choice of those locations. Oh, I see. Then you learn the stuff that I'm going to talk about here in a second. Because it gets really confusing when I start pushing buttons and I start my lockers, sway bar disconnects and all that stuff. I engage the rear locker. Yeah. Right? You know what locker's doing? Yes. Good. Well, then I don't have to talk about I don't know. Talk to me about it. Well, locker, when we engage a locker, we're getting consistent equal power to both sides, right? Yeah. That's a rear locker. Yeah. I also have the ability to engage a front locker as well. Right? Okay. And again, when you have both lockers engaged, you are then got equal power to each quadrant. Makes sense? Yeah. So it's 25% to each quadrant. They divide it out. Okay. Yeah. Okay. So the reason why that's important is when you get into a situation when you start to twist on rocks or whoops or rollers or whatever, you get a tire in the air, and when that tire's in the air without a locker, you're basically just spinning the tire that's in the air because power is always going to go to the least resistance. To the list, yeah. Make sense? Okay, makes sense. Other four-wheel drive or? No, because other four-wheel drive would just still have to have slip. What we call slip. Slip. Okay. And what slip means is it opens the depth so that when you're going around a corner, the outside tires is always making more rotations than the inside tires. Right. And Makes the direction sense. of your turn. Okay. Okay. Yeah. So you have to have that slip. But whenever you're in a straight line or when you need additional grip, now you have the ability to engage. Okay. Now we've got our GOAT mode. GOAT is an acronym for go over any terrain. Okay. So I'm going to change up. Notice I've got normal. I've got eco for fuel economy. I've got slippery. I've got mud and ruts. I've got sand. I've got baja, and I've got rock crawl. We're going to rock crawl because that looks like rocks to me. I know it's a metal ramp, yeah, but it looks like rocks. Is this function in all Bronco or just specific Bronco?
will be limited to the amount of goat modes that you have and also hero switches depending on what model of Bronco you purchase. Okay, I see. Okay? So what model would this So be? Badlands, you can get all the bells and whistles. Okay, Badland. Badlands, B-A-D. B-A-D, like bad. Bad, like Okay. bad, yeah. Like Breaking Bad. Like Breaking Bad. Yeah. Yeah. No longer am I like, yeah, where do I need to put that tire or have your head stuck out of the window, right? Yeah. But check out this, even cooler. That is my front tire. That's my right Oh, side, okay. left side front And the left tire. side, okay. So I can see exactly where that tire is for alignment, right? Now remember I talked about that tire being in the air? Yeah. And without the locker, you would be somewhat dead in the water? Yeah. Or should I say dead on the terrain? Damaged terrain. Well, here, that right rear tire's in the air right now. Feel it? Okay. You can feel it. It's see. completely off the ground. Without that rear locker, I see that one right there. without that reir locker, we're just It always spinning keeps around. spinning. But with the locker, now it's putting power It to the putting power- opposite side, okay. equally, right? But why is it in the air? That's a bigger question, right? It's in the air because sway bars limit the amount of articulation of our suspension. We want them for on-road, but we don't want them for off-road. Because you Yeah. feel that right there, like I'll get a little bit further, you feel that deeper. Uh-huh. That sway bar is limiting the amount of articulation. So check this out, watch. Okay. I also readjust it. No, not adjust, Not- I just uncoupled it. I released it. So it's like taking the sway bar off and allowing me to have full flexibility of the suspension by clicking a button on the dash. Wow. 39 degrees. 39 degree? Yeah, ascent, I was thinking 45 earlier, but wow. We can do 45, but not with the Bronco Sport. What's the difference between this Bronco and the Raptor then? I seen- A lot. 37-inch tire. That's for the Raptor. Wider stance, 100 more horsepower, a lot more functionality, adjustable dampening shocks. You get a lot more for the money. What is the pricing for this car right now? Around 65 to 70. 65, 70? And Bronco Raptor, you're looking at 90 to 100. 90 to 100? 90 to 105, Okay. depending on Got where it. you're at. Yeah. Okay? But I'm going to use another function called trail control. Check this out. Click the center of that goat mode button, go to my cruise control, set it for 2.5 mile an hour. See that right there? Okay, so you can set Now it. take my foot off the brake. Okay, I'm so you're not using my doing feet. anything. Yeah, Okay. my feet's just hanging out right there, right? Okay, so the computer is taking over this. Yep, it's using wheel sensors to brake and throttle for us, keeping a nice constant speed. Wow. Notice how smooth it does. Yeah. This is kind of Why like is it important? Where do I find that I value it the most? When you're in rough terrain. Oh, I Typically, see. the driver's bouncing up and down, and so is his foot. Yeah. So everybody starts doing one of these in here because they're like, Yeah. Now I can set the speed to what I want, and it's going to. So then you let it run a it. martini while I'm I see. off-roading, right? And Yeah. that's going my It's like a martini. roller coaster pretty much. Yeah. Exactly. So I'm going to turn trail control off. I don't Uh-huh. need these lockers anymore. Is there anybody down there? Can you see? No, I can't see anything. either. Check this out. Oh, you have the front Love camera. this, right? Because now I can Oh, see I if there's see. somebody in my path. As I'm cresting over a sand dune or I'm dropping off of a canyon wall, now I can see where I'm going. Right? Or is there anybody in my path? Got a lot of control here. I can hang it out. Yeah, wow, really? I mean, I gotta say, this is one of the amazing rides after all these auto show here. Pretty good. Enjoy it. So, who buys this car? Who buys them? Can it be? I mean, it has to be like adventure seeker, right? Or I hope that this car would encourage people to get outdoors more. okay. Right? And that's what I really like about the Bronco off-roadio because Yeah. a lot of people are intimidated by driving off-road. I see. But now when you purchase When you a Bronco, have- or before you purchase a Bronco now, you can go and experience off-roading and Okay. is this something for me? Okay. And once you do it, it's very addictive. So I've seen a lot of people driving that type of Bronco. Yes. Is that the It's base called the Bronco Sport. sport? Yeah. Is that the different animal? okay? We always say So that that's gets more you- for, like, they always speed say and that stuff. gets you to the adventure, and this is the adventure. Oh, this is an adventure. Right. Hey, sounds good. Thank you. I appreciate Hey, it. there's a sweepstakes. Make sure you fill out the info. Will do. That sweepstakes will allow you to choose one. Các em học sinh thân mến, các em có sẵn sàng để nâng các kỹ năng của mình lên mức cao hơn chưa? Hãy sẵn sàng đi, bởi vì học khu trung học Huntington Beach đang bổ sung thêm các lớp giáo dục kỹ thuật nghề hay CTE trong niên học tới. Cho dù em thích về kỹ thuật, y tế, kinh doanh hay các ngành nghề khác đều sẽ có lớp ưa thích cho mỗi người.
Các lớp CTE được thiết kế để cho học sinh có trải nghiệm thực tế trong đời sống. Hãy tận dụng cơ hội này để phát triển các kỹ năng đáng giá, giúp các em chuẩn bị cho sự thành công. Các lớp CTE sẽ khác nhau tùy vào các trường trong học khu. Em nhớ hỏi chuyên gia hướng dẫn của mình để xem các lớp nào được dạy ở trường em. Đừng bỏ mất cơ hội này để khám phá về các đam mê và tiềm năng của mình. Thưa khán giả này, cái này là những chiếc Bronco và giá cả năng cái mà Bronco mà thấp nhất là 40.000 và đến tới chiếc Raptor nãy giờ ông nói đó là 90.000. Ok, và mình bước vào chiếc Bronco nè, này là một chiếc xe điện của bên hãng Ford. Chiếc này thì so far là khán biết là đang rất là popular với những giới trẻ. Như khán giả mới vừa xem cái cuộc đi off-road đó, thấy không? Cửa giống như là xe Mỹ thiệt. Chiếc xe Mỹ mình đang ngồi trong chiếc Bronco. Có một màn hình như là những chiếc xe bình thường thôi, đúng không? Nhưng mà đặc biệt nó làm kiểu giống như là rất là rough. Và chiếc này là 4-wheel drive, off-road. Như là mình đã trải nghiệm đó, mình thấy nó có rất là nhiều cái function bằng computer hết để giúp cho mọi người đi off-road, lên núi, xuống biển. Cái này là Khang nghĩ để những người mà đi lên núi nó cầm nè, nó làm những cái design cho những người lên núi mà lên những cái đồi rồi đó, mình cầm để giữ lại. Đây là Bronco nha. Quý khán giả năng thì mình mới được trải nghiệm cái đi gọi là Bronco off-road, và mình có cơ hội mình đang ngồi trong một chiếc Bronco đây nè, rất là rộng và cao ráo nè mọi người. Và như nãy mình lên cái trải nghiệm lúc mà Khang mình chạy lên kia giống như mình đi một cái ride như là của Disneyland hay là Nutberry Farm vậy đó, mình ngồi mình ngửa luôn. Và đặc biệt mình thấy như là ổng có nói là hầu hết là computer hết, những cái máy computer take care nó mới có thể lên đó và mình mới ngồi thoải mái từ từ, chứ không thôi là người ta sẽ là làm nó rung chiếc xe thì nó sẽ càng nguy hiểm hơn. Và đây một chiếc Bronco rất là nhiều cái trim, nhiều cái model khác nhau theo cái giá cả. Khang lúc nào cũng rất là thích những chiếc xe lớn kiểu này, mà chiếc xe này là đi off-road là đã luôn. Như cái này mình mở cái này đây nào, mình bật đây nào, và đặc biệt ở đây mình có thể mở ra nè. Cái này không biết mình mở nó sao đây. Mình có mở ra được luôn nè mọi người. Wow, nó làm giống như mình có thể mình mở ra thành một cái convertible bình thường. Đúng là xe này làm kiểu giống như là rất là cứng cáp. Và dĩ nhiên nó có nhiều cái design khác nhau, làm rất là cái kiểu rất là đẹp, rất là rough. Khang thì lúc nào cũng thích những chiếc xe mà boxy feeling, như là một cái hộp đó, nó rất là cứng cám. Nhưng mà này là xe Mỹ nữa nè, Ford nè mọi người, Ford Bronco. Mình đã có cơ hội để mình đã đi Bây giờ mình nói chung là Khang đang ngồi trong chiếc xe Ford Raptor. Cái này là chiếc mà trim cao nhất của Ford Bronco. Nó là gần 90.000 đâu khán giả. Thì nói chung hôm nay mình được trải nghiệm một chút về hãng xe Ford và mình được đi cái Ford off-road. Khán giả thấy bên kia không? Và rất là vui. Nhưng mà xe này là xe xăng, là một chiếc xe cho những cái tuổi trẻ nào mà muốn đi off-road thì chắc chắn là Khang highly recommended.
Thì mình không có chạy nhiều, mình không có quen, mình không có biết nó sẽ ra sao, nhưng mà sau cái nhìn cái look, cái interior và cái exterior của nó rất là đẹp, nó rất là cứng cán. Theo Khang thì Khang thích những cái loại xe mà giống như một cái hộp, nó rất là mạnh mẽ, đúng không? Và đó là một chút về Ford, và bây giờ mình sẽ bước qua những cái hãng khác về xe xăng để khán giả được xem nè. Ok, let's go. Alright. Xe này chắc chắn là không cho những người lùn đâu khán giả, phải như cao ráo, nhưng mà không sao, rất là mạnh mẽ nè. Bye bye. Và đó là cuộc hành trình trải nghiệm về LA Auto Show. Và đặc biệt hôm nay mình vẫn chưa tìm thấy được khu vực của Tesla và VinFast nữa nè. Mình cũng không thấy chiếc xe nào của VinFast ở đây hết. Nhất là năm ngoái có 6 chiếc, năm này không thấy chiếc nào hết. Thì xin khán giả tiếp tục theo những phần kế tiếp để mình tìm hiểu thêm về LA Auto Show. Bye bye.